Xin chào, hôm nay chúng ta sẽ có một chuyến phiêu lưu đến Nhật Bản, xứ sở của những miếng sashimi mọng nước, sushi tươi rói và cả những món ăn sống mà chỉ nghe tên thôi đã khiến người ta phải tò mò. Vì sao người Nhật Bản lại ăn sống nhiều như vậy? Tại sao không nấu chín lên cho chắc ăn? Trước khi đi sâu vào lý do, hãy cùng nhìn qua một vài con số để hình dung xem người Nhật nghiện đồ tươi sống đến mức nào. Theo thống kê của Bộ Nông nghiệp, Lâm nghiệp và Thủy sản Nhật Bản, mỗi năm người Nhật ăn trung bình khoảng 36 kg hải sản, tức gấp 3 lần mức trung bình của toàn cầu. Trong đó, hơn 40% được tiêu thụ dưới dạng tươi sống, tức là chưa qua nấu nướng bất kỳ một thứ gì cả. Nghĩa là mỗi ngày, một người Nhật có thể ăn từ 40 cho đến 50 gram đồ sống, tương đương với vài miếng sashimi hay một nắm sushi nhỏ. Con số này thực sự khiến người ta phải bất ngờ. Nhật Bản cũng là nước tiêu thụ cá ngừ lớn nhất trên thế giới, chiếm tới 80% sản lượng cá ngừ đại dương toàn cầu vào những năm 1950 và cho đến nay vẫn giữ vững ngôi vị của mình với hơn 400.000 tấn mỗi năm, chủ yếu để làm sashimi. Chưa kể, họ còn ăn sống đủ thứ, từ mực, bạch tuộc, tôm, sò điệp đến cả gan cá tuyết và trứng cá hồi. Bạn có tưởng tượng nổi không? Một bữa trưa bình thường ở Tokyo có thể bao gồm 5 đến 6 loại hải sản sống khác nhau bày trên đĩa và tất nhiên là đẹp như tranh vẽ theo phong cách của người Nhật. Nói đến những món tiêu biểu thì không thể bỏ qua những món ví dụ như sashimi, đó là những lát cá sống thái mỏng, thường là cá ngừ, cá hồi, cá thu hay là mực, ăn kèm xì dầu và wasabi. Một đĩa sashimi cao cấp có thể dùng tới 10 loại hải sản khác nhau. Hay sushi là cơm trộn giấm với topping sống như cá hồi, cá ngừ hoặc tôm ngọt. Riêng sushi nigiri, loại nắm cơm có miếng cá sống ở bên trên, chiếm hơn 60% tổng lượng sushi tiêu thụ ở Nhật Bản. Ikitsukuri nghe hơi rùng rợn, nhưng đây là món cá sống được thái ngay tại bàn, vẫn còn động đậy khi bạn ăn, dùng nhiều với cá bơn hay là cá trình. Uni là nhím biển sống, màu vàng cam, béo ngậy, được múc thẳng từ vỏ, ăn sống hoặc đặt lên sushi. Tiếp nữa đó là shirako, đây là túi tinh hoàn cá tuyết, mềm như kem, thường ăn sống hoặc hấp nhẹ. Chỉ nghe thôi đã cảm thấy là người Nhật ăn rất nhiều đồ tươi sống. Nhưng tại sao họ lại mê mẩn những món này đến như vậy? Yếu tố đầu tiên nằm ở chuyện địa lý. Hãy tưởng tượng bạn đang đứng trên một ngọn đồi nhìn xuống biển Nhật Bản. Xung quanh là nước xanh thẳm, sóng vỗ rì rào. Đâu đó là những chiếc thuyền chở đầy cá tươi. Nhật Bản là một quốc đảo với gần 7.000 hòn đảo lớn nhỏ, trải dài hơn 3.000 km từ Bắc xuống Nam. Tổng chiều dài đường bờ biển là hơn 29.000 km. Với địa thế như vậy, không có gì khi hải sản là trái tim của ẩm thực Nhật Bản. Nhật Bản cũng nằm ngay giao điểm của hai dòng hải lưu lớn, một dòng nước ấm từ phía Nam và một dòng nước lạnh từ Bắc Cực. Sự gặp gỡ này tạo ra một vùng biển giàu dinh dưỡng, nơi cá, mực, tôm và cả rong biển sinh sôi nảy nở. Theo số liệu, vùng biển quanh Nhật Bản có hơn 3.000 loài hải sản. Chẳng hạn Hokkaido, hòn đảo ở phía Bắc, nổi tiếng với cua hoàng đế, mỗi con nặng 3 đến 4 cân. Trong khi vùng Kyushu lại đầy ắp cá ngừ vây xanh, loại cá có thể nặng đến hàng tạ và bán với giá cả tỷ. Cảng cá Tsukiji ở Tokyo trước khi đóng cửa vào năm 2018 từng là một trung tâm hải sản của thế giới, giao dịch hơn 2.000 tấn cá mỗi ngày. Một buổi đấu giá cá ngừ ở đây có thể đẩy giá một con cá lên đến cả gần 2 triệu đô la Mỹ, như con cá ngừ 278 cân từng được bán ở đây với giá kỷ lục như vậy. Với nguồn tài nguyên dồi dào như vậy, người Nhật từ ngàn xưa đã quen với việc mở cửa là thấy cá, ra biển là có đồ ăn, nhưng ăn sống thì cần hơn thế. Tua ngược lại thời gian về hàng nghìn năm trước, thời kỳ Jomon, một trong những nền văn minh cổ nhất của Nhật Bản. Người ta đã biết dùng lưới, câu cá và săn hải sản ven biển. Nhưng lúc đó, tất nhiên là không có tủ lạnh, không có bếp ga, thậm chí lửa cũng phải nhóm bằng tay, rất tốn thời gian. Thế là họ nghĩ, thôi, ăn sống luôn cho tiện. Dần dần thói quen này trở thành một phần của cuộc sống Nhật Bản. Đến thời Heian, tức là quãng từ cuối thế kỷ thứ 8 cho đến cuối thế kỷ thứ 12, người Nhật bắt đầu phát triển cách bảo quản cá bằng muối và cơm lên men, tiền thân của sushi ngày nay. Món này dùng cá ủ trong cơm từ 2 đến 3 tháng để vi khuẩn lên men tự nhiên giữ cá không hỏng. Khi ăn họ bỏ cơm đi, chỉ giữ phần cá. Nghe có vẻ hơi nặng đô, nhưng đó là cách họ tận dụng đồ tươi sống trong thời chưa có công nghệ. Sang thời Edo, sushi đã bắt đầu lột xác. Nhờ giao thương phát triển, người Nhật có giấm gạo, thứ giúp họ rút ngắn thời gian ủ cá từ vài tháng xuống vài ngày. Đến thế kỷ 19, khi kỹ thuật làm lạnh ra đời, họ bỏ hẳn bước lên men, chuyển sang dùng cá tươi hoàn toàn. Thế là sashimi, những lát cá sống mỏng tang, và sushi nigiri hiện đại đã ra đời.
Một thống kê thú vị, vào năm 1923, sau trận động đất lớn ở Kanto, các quầy sushi di động đã mọc lên khắp nơi, phục vụ hơn 1 triệu suất mỗi tháng, biến món ăn này trở thành một biểu tượng quốc gia. Ngày nay, sushi và sashimi không chỉ là đồ ăn mà là di sản. Năm 2013, ẩm thực Nhật được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể với điểm nhấn là các món tươi sống. Bạn có thấy được không? Từ thời cổ đại cho đến hiện đại, đồ sống đã đi một chặng đường dài trong lịch sử của Nhật Bản. Và chuyện người Nhật mê đồ tươi sống nó cũng là một nét văn hóa. Nó là một triết lý sống của Nhật Bản, sống hòa hợp với thiên nhiên. Với người Nhật, thực phẩm ngon nhất là thực phẩm giữ được tinh thần của nó, tức là vị nguyên bản, không bị nấu nướng làm mất đi. Đó là lý do sashimi chẳng cần sốt béo hay chiên dầu, chỉ cần chấm chút xì dầu, thêm một chút wasabi là đủ để bạn cảm nhận vị ngọt tự nhiên của cá. Mình nhớ lần đầu ăn sashimi ở một quán Nhật nhỏ, ngạc nhiên hỏi ông đầu bếp, sao không nấu chín lên cho đỡ tanh? Ông cười và bảo rằng, cá tươi thì không tanh, chỉ có cá cũ thì mới tanh. Ăn sống mới thấy hết vị ngon của biển. Và đúng thật, một miếng cá hồi sống nếu tươi sẽ béo ngậy, tan trong miệng, chẳng cần gia vị gì nhiều. Theo khảo sát, 85% người Nhật thích sashimi hơn là cá nướng vì họ tin rằng nấu chín làm mất đi vị ngon tự nhiên. Vị ngon tự nhiên trong tiếng Nhật được gọi là umami. Umami được gọi là vị thứ 5 mà nhà hóa học người Nhật Bản Ikeda phát hiện vào năm 1908. Bên cạnh những vị đó là 1 ngọt, 2 chua, 3 mặn và 4 đắng. Umami có trong cá sống, rong biển, nước tương và khi ăn sống, bạn cảm nhận nó rõ nhất. Nhiệt độ cao sẽ thường phá hủy umami nên với người Nhật, nấu chín đôi khi là phí phạm món quà của thiên nhiên. Ngoài ra người Nhật cũng yêu cái đẹp. Một đĩa sashimi không chỉ là đồ ăn mà còn là một bức tranh sống động theo đúng nghĩa sống. Cá hồi hồng cam, cá ngừ đỏ thắm, mực trắng tinh, nhím biển vàng rực. Tất cả được sắp xếp trên đĩa sứ trắng với vài lá xanh mướt. Theo một khảo sát vào năm 2020, 72% người Nhật nói rằng họ chọn món ăn không chỉ vì vị mà còn vì cách trình bày. Nhưng ăn sống thì có an toàn hay không? Đây là câu hỏi triệu đô mà ai cũng thắc mắc. Với người Nhật, câu trả lời là an toàn nếu làm đúng cách. Họ có cả một hệ thống kỹ thuật để biến đồ ăn sống thành món ăn vừa ngon và vừa không hại cho sức khỏe. Ví dụ để làm sashimi, cá phải được xử lý ngay sau khi đánh bắt. Ngư dân Nhật dùng phương pháp gọi là đâm một mũi nhọn vào não cá để cho con cá ra đi tức thì, giữ cho thịt không bị phân hủy bởi axit lactic. Sau đó cá được làm lạnh ở 0 độ C trong nước đá nhưng không đông đá để giữ độ tươi tối đa. Một con cá ngừ vây xanh dùng cho sashimi có thể nặng từ 200 cho đến 300 cân và nếu đạt chuẩn cao cấp, nó có thể được bán đấu giá với mức giá lên đến rất cao. Chưa hết, người Nhật còn rất giỏi xử lý ký sinh trùng. Cá sống có thể chứa sán, nhưng người Nhật chọn loại cá ít rủi ro như cá ngừ đại dương hay cá hồi nuôi. Với các loại nước ngọt như cá chép, họ đông lạnh ở âm 20 độ C trong 24 cho đến 48 giờ để diệt sán trước khi thái. Nhưng người Nhật rất ít ăn cá nước ngọt. Theo Bộ Y tế Nhật Bản, tỷ lệ ngộ độc từ sashimi chỉ khoảng 0,0001%, thấp hơn cả ngộ độc từ rau sống hay thịt gà ở nhiều nước. Thói quen ăn sống cũng được rèn từ nhỏ. Trẻ con Nhật từ 3 đến 4 tuổi đã được mẹ cho ăn cá sống, thường là cá hồi hoặc cá thu thái nhỏ trộn với cơm và rong biển. Lớn lên họ quen với vị tươi đến mức nhiều người bảo rằng cá nấu chín thì rất là lạ và không ngon bằng sống. Một khảo sát được thực hiện tại Nhật Bản cho thấy 90% người Nhật ăn sashimi ít nhất 1 lần một tuần và 60% ăn từ 2 lần một tuần trở lên. So với Việt Nam, người Nhật có vẻ thoải mái hơn trong việc ăn sống. Ta cũng có những gỏi cá khác nhau, hay thậm chí là cả cái món tiết canh, nhưng quy mô và mức độ phổ biến thì có lẽ không bằng Nhật. Có lẽ vì Việt Nam nóng ẩm, bảo quản khó hơn, còn Nhật Bản mát mẻ, gần biển, thuận hơn cho đồ ăn tươi sống nhất là cá. Chưa kể họ còn có cả một hệ thống từ đánh bắt, xử lý đến chế biến được tối ưu hóa qua hàng thế kỷ. Như vậy có thể thấy, người Nhật thích ăn đồ sống vì một vài lý do sau đây. Đầu tiên là về mặt địa lý, đó là biển cả đã dâng cho họ nguồn hải sản vô tận với hàng nghìn loài để tha hồ lựa chọn. Thứ hai là lịch sử, từ xưa ăn sống đã trở thành truyền thống của người Nhật. Thứ ba là văn hóa, họ tôn vinh thiên nhiên, yêu cái đẹp và vị ăn nguyên bản. Và thứ tư, đó là thói quen. Còn bạn nghĩ sao về câu chuyện này? Bạn có dám ăn đồ ăn tươi sống hay không? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận.